Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn chung, phụ nữ phải thủy táng, đàn ông thì được chôn cất. Nếu xáo phạm quy tắc sẽ dẫn đến tai họa. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Bà tôi mất khi tôi còn học tiểu học. Bà được an táng dưới đáy sông Mãng trước làng. Ông nội rất sốc, bởi cả đời này ông đều dành trọn tình yêu cho bà. Ông nói với bố và bác tôi rằng, đợi đến khi ông được 100 tuổi thì hãy trở về. Ông muốn được an táng cùng với bà. Bố và bác tôi nghe xong sắc mặt đều trắng bệch, giống như nghe thấy điều gì đó khủng khiếp lắm vậy. Nhưng để xoa dịu tâm trạng của ông nội, họ đành đồng ý với ông nội. Nhưng 2 năm sau ông nội bị bệnh nằm liệt giường. Khi ông mất, bố và bác tôi thương lượng chuyện hậu sự của ông. Họ định chuẩn bị một chiếc quan tài để chôn cất. Tôi nghe được điều này, lập tức chạy đi nói cho ông nội biết. Ai ngờ ông nội lại tức giận đến vậy, cố gắng thức dậy trong đêm đó, gieo mình xuống sông. Ngay hôm sau thôn làng trở nên hỗn loạn, toàn bộ đàn ông trong làng phải xuống sông vớt xác ông nội. Trưởng thôn đứng trên bờ, vẻ mặt u ám nói với bố tôi, nếu như vẫn không thể tìm thấy thi thể trước ngày thứ 7, nhà các người sẽ gặp tai họa. Nghe được lời này tôi lập tức vừa sợ vừa tự trách. Tôi nghĩ rằng bản thân đã hại chết ông nội, còn hại cả gia đình. Vậy nên mỗi ngày tôi đều quỳ xuống bên sông mà khóc, cầu xin có thể nhanh chóng tìm được thi thể của ông nội. Nhưng đã 6 ngày trôi qua, thi thể của ông nội vẫn chưa được tìm thấy. Bố mẹ lập tức cảm thấy mọi chuyện không ổn, lập tức kéo tôi vào phòng. Nhị Lăng, trong nhà sắp xảy ra chuyện lớn, còn tốt nhất đừng ra ngoài. Nói xong bố tôi liền nhốt tôi trong phòng. Tôi ngồi trên giường khóc, không khỏi tự trách bản thân. Đột nhiên, nước sông đen kịt không biết từ đâu tràn vào phòng, rất nhanh đã cao đến giường. Tôi sợ đến mức muốn kêu cứu, nhưng dưới chân như bị xiềng xích quấn lấy. Nó đột nhiên nhô lên khỏi mặt nước, nắm lấy chân tôi kéo xuống. Tôi đấu tranh một cách tuyệt vọng, chân liên tục đá mạnh, nhưng bàn tay trắng bệch đó vẫn nắm chặt lấy chân tôi. Nó kéo tôi xuống nước. Tôi vật lộn dưới nước để trốn thoát, nhưng tôi dần dần mất ý thức. Khi tôi nghĩ rằng mình sẽ chết, nhưng khi mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình đang nằm trên đất, không có dòng nước đen nào trên mặt đất. Tôi ngồi dậy mà mồ hôi lạnh vẫn cứ tuôn ra. Dòng nước đen đêm qua dường như chỉ là một giấc mơ. Khi tôi còn đang nghi ngờ, bên ngoài bỗng có tiếng chửi bới. Tôi muốn ra ngoài xem, không ngờ cánh cửa lại mở ra. Thế là tôi ra ngoài sân. Tôi thấy bố tôi ngồi trên một tảng đá, mắt ông đỏ ầu, miệng không ngừng tuôn ra những lời chửi bới mắng. Ông già đã chết rồi còn liên lụy đến con cháu. Tôi không muốn nghe những lời này liền chạy qua nói bố. Bố, làm sao bố có thể mắng ông nội như vậy? Bố là con trai ông mà. Bố tôi lúc này có chút sửng sốt. Ông không nói gì, chỉ cúi đầu lặng lẽ khóc. Lúc này bác tôi đi tới nói ra một tin động trời. Nhị Lăng, mẹ cháu chết rồi. Vào đêm hôm qua cũng là đêm thứ 7 ông nội mất. Trong nháy mắt, tôi cảm thấy bầu trời sụp đổ, nước mắt không ngừng chảy. Tôi khóc và chạy ra sông. Kết quả là đến ngoài cửa liền bị bác tôi ngăn lại. Bác tôi đỏ mắt nói với tôi, Nhị Lăng, mẹ cháu giờ đang ở trên núi. Tôi sửng sốt một chút hỏi, vì sao lại ở trên núi? Không phải phụ nữ phải an táng dưới nước sao? Bác không trả lời tôi cũng không kịp nghĩ nhiều, nhân cơ hội xoay người đi đến núi Long Bối. Kết quả không đi xa lắm, vai bị một bàn tay to đè xuống. Tôi nhìn lại, người đè vai tôi xuống chính là Lăng Tiêu, là một lão đạo trưởng trẻ tuổi. Ông lão Dương 100 tuổi ở làng chúng tôi nói, lúc ông còn nhỏ đã thấy Lăng Tiêu trong ngôi đền đạo giáo của núi Long Bối. Nhưng nhiều thập kỷ đã trôi qua, Lăng Tiêu không hề già đi chút nào, khuôn mặt vẫn luôn trẻ tung oe. Người trong làng đều nói hắn là thần tiên sống. Và mỗi khi một người đàn ông trong làng chết đi, đều phải nhờ Lăng Tiêu giúp đưa lên Long Bối Sơn nhập thổ an. Tôi vừa giãy giụa vừa mắng, mau buông tôi ra, đồ đạo sĩ thối tha. Nhưng bàn tay của Lăng Tiêu giống như có ma lực, giữ tôi lại. Hắn nhìn tôi từ trên xuống dưới, sau đó quay đầu lại nói với bác tôi. Họ nói rất nhỏ, tôi không nghe rõ họ đang nói gì, chỉ thấy bác dường như đang cầu xin Lăng Tiêu. Đột nhiên Lăng Tiêu hỏi tôi, cậu có muốn gặp mẹ cậu lần cuối không? Tôi dưng dưng nói, tất nhiên rồi. Hãy chú ý. Tập tiếp theo cập nhật, quy tắc nước và đất 2. Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn chung, phụ nữ nhất định phải thủy táng, đàn ông thì được chôn cất dưới đất. Nhưng khi bà tôi mất, ông tôi bị ảnh hưởng rất nhiều. Để được chôn cùng bà, nửa đêm ông liền tự tử trên sông. Kết quả là phá vỡ sự cân bằng âm dương trong làng, khiến mẹ tôi bị hại chết. Bác tôi đã cầu xin đạo trưởng đưa tôi đến gặp mẹ tôi lần cuối. Thế là lão đạo trưởng liền dẫn tôi đến núi Long Bối. Trên đường đi, tôi không hiểu tại sao mẹ tôi lại chết, càng không biết tại sao lại phải chôn trên núi Long Bối. Bởi vì trong làng quy định phụ nữ nhất định phải thủy táng, nếu không sẽ gặp tai họa. Rốt cuộc điều gì đã làm thay đổi quy tắc đã tồn tại lâu đời này? Khi tôi chưa tìm ra, tôi đã lên núi rồi. Thanh niên trong làng đã đào xong mộ. Trong hồ có một chiếc quan tài trắng còn chưa kịp chôn cất. Tôi khóc lóc và nhào tới, nhưng bị Lăng Tiêu lôi về. Lúc này trưởng thôn đi tới nhìn tôi một cái bối rối. Sau đó hỏi Lăng Tiêu tại sao lại mang Nhị Lăng đến đây.
Mẹ cậu ta chết thay cậu ta đến nhìn mẹ mình lần cuối. Nghe vậy, toàn thân tôi như bị sét đánh. Thì ra mẹ tôi đã chết thay tôi. Lúc này trưởng thôn khó xử nói trong thôn có quy định, nhà ai gây rắc rối, nhà đó chịu. Lăng đạo trưởng, làm như vậy là không đúng quy tắc. Lăng Tiêu có chút không kiên nhẫn nói, có ta ở đây, có chuyện gì ta sẽ chịu trách nhiệm. Trưởng thôn thở dài, sau đó bảo người trong làng xuống núi. Lúc này núi Long Bối chỉ còn lại tôi và Lăng Tiêu. Lăng Tiêu nhìn tôi nói, không muốn chết thì nghe lời ta. Tôi kiên định nói, chỉ cần có thể nhìn thấy mẹ, tôi sẽ nghe lời ông. Sau đó Lăng Tiêu đi qua mở nắp quan tài, một luồng hơi ẩm lập tức từ trong quan tài xông ra, khiến người ta lạnh thấu xương. Mẹ tôi nằm trong quan tài, ngoại hình không thay đổi chút nào, vẫn giống như khi còn sống, chỉ là có hơi ướt. Quần áo vẫn còn nhỏ giọt nước, nhưng nước bên trong không phải từ quần áo, nó chảy ra trực tiếp từ da. Ngoại trừ toàn thân thấm nước ra, tay và chân của mẹ tôi còn quấn mấy vòng xích sắt. Xích sắt giống hệt như trong giấc mơ của tôi. Tôi nghe lập tức liền căng thẳng, khóc lóc muốn cởi bỏ sợi xích trên người mẹ. Nhưng Lăng Tiêu đã tóm lấy tôi và giữ lại. Không còn xiềng xích này, mẹ cậu chết vội. Tôi không hiểu nhìn Lăng Tiêu, bởi vì ông của cậu đã phạm phải điều cấm kỵ, phá vỡ âm dương. Đêm qua mẹ cậu vì cứu cậu mà chấp nhận chết thay, bây giờ chôn cất là để cân bằng âm dương. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc ở đây đâu. Những thứ trong nước sẽ không bỏ qua cho cậu. Muốn sống, tối nay ta bảo làm gì thì làm đó. Tôi gật đầu trong nước mắt, nghĩ đến mẹ tôi chết thay tôi, trong lòng đau như dao đâm. Tôi không hiểu tại sao ông nội nhảy sông, muốn tôi chết. Trong nước có cái gì? Tại sao nó lại đến hại tôi? Lăng Tiêu thông cảm nhìn tôi một cái, lại nhìn về phía sông Mãng trong làng. Sông Mãng ngoằn ngoèo, từ trên núi nhìn xuống nước sông đen như mực, giống như một con chăn của làng. Những chuyện này không thể nói rõ ràng trong vài từ. Hơn nữa cậu không biết gì cả, cũng không hiểu đâu. Bây giờ hãy đổ đầy đất vào quan tài, qua 3 tấc có thể che quan tài là được. Tôi hơi tức giận khi không nhận được câu trả lời. Tôi nhìn Lăng Tiêu, ông ta vẫn rất bình tĩnh. Cậu muốn sống thì làm theo lời tôi, muốn chết thì cút về đi. Nếu không phải là Lý Đại Bá cầu xin ta mới không quản ngươi. Lăng Tiêu nói xong xoay người muốn rời đi. Tôi nghe xong cũng không dám cứng đầu nữa, lấy cái xẻng xúc đất che quan tài. Vừa vặn đắp được 3 tấc đất, Lăng Tiêu bảo tôi dừng lại. Sau đó Lăng Tiêu lấy ra một cổ hồ lô, bảo tôi quay lưng lại. Chỉ nghe hắn đọc một câu U Minh Nhất Hắc Thủy, nhân gian 3 tấc đất, lên. Đọc xong ông ta bảo tôi quay đầu lại. Tôi quay người lại và bị sốc. Chỉ vài giây thôi, tôi chỉ xem một ngôi mộ có 3 tấc đất giờ đã biến thành một khối cao. Cậu ở lại đây đánh thức mẹ cậu. Khi trời tối thì nhắm mắt lại, cho dù nghe thấy gì cũng đừng mở mắt, cũng đừng nói. Nếu ai đó kéo, hãy nín thở. Tôi sợ hãi gật đầu đồng ý. Rồi Lăng Tiêu lấy một nắm đất trước mộ, làm thành một vòng tròn kêu tôi ngồi vào trong, rồi xuống núi. Lăng Tiêu vừa đi, tôi nhìn những ngôi mộ khác bên cạnh, lưng lạnh buốt, cũng không dám nhìn ngó lung tung, vội vàng quay người hướng về phía mộ mẹ tôi. Nhìn thấy ngôi mộ, tôi lại nhớ đến người mẹ đã chết thay mình, không nhịn được lại khóc. Khóc thì quên mất thời gian, trời tối lúc nào cũng không để ý. Bên tai đột nhiên vang lên tiếng nước chảy. Tôi nhìn lên, thấy trên mộ mẹ tôi, dòng nước đen đang từ từ chảy ra. Nước đen uốn khúc, giống như một con rắn đen đang bò. Ngày càng nhiều, nhưng gò đất đó giống như có ma lực, đem dòng nước đen ngòm tập trung lại trên đỉnh, tạo thành một vòng tròn. Tôi ngạc nhiên và sợ hãi, sợ quan tài của mẹ tôi ngâm nước, muốn xem tình hình. Kết quả vừa đứng lên, một bàn tay nhợt nhạt đột nhiên ra khỏi vũng nước. Tôi kêu lên rồi ngồi xuống đất. Tập tiếp theo cập nhật quy tắc nước và đất 3. Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn cất, phụ nữ thì thủy táng, đàn ông thì được chôn cất. Nhưng khi bà tôi mất, ông tôi bị ảnh hưởng nặng nề. Để được chôn cùng bà, nửa đêm liền tự tử trên sông. Kết quả là phá vỡ quy tắc của làng và khiến mẹ tôi chết theo. Khi tôi đến gần mộ mẹ, một bàn tay nhợt nhạt từ trên đỉnh mộ nhô ra. Tôi tưởng đó là mẹ tôi sợ đến mức chạy lung tung, quỳ xuống đất cầu xin mẹ. Mẹ, đừng làm con sợ. Nhưng nghĩ lại một chút, mẹ tôi từng sẵn sàng chết thay tôi như vậy, làm sao có thể muốn hại tôi được. Muốn hại tôi, có thể là thứ trong nước mà Lăng Tiêu nói. Lúc này tôi nhớ đến lời dặn của Lăng Tiêu, nhanh chóng nhắm mắt lại, ngồi vào vòng tròn. Trong bóng tối tôi nghe tiếng nước chảy, nước đen chảy xuống từ đỉnh mộ. Bên tai tôi đột nhiên có tiếng động, tiếng xích sắt vang lên bên tai tôi, rồi một bàn tay nắm lấy chân tôi. Cả người tôi như muốn nhảy lên, nhưng vẫn nhắm mắt lại và nín thở. Sau vài giây, bàn tay nắm lấy chân tôi từ từ buông ra. Mặc dù tôi không thể nhìn thấy, nhưng tôi có thể cảm thấy bàn tay đó rút lại trong làn nước đen. Một lát sau, tôi không thể giữ được nữa, nhẹ nhàng hít một hơi, rồi tiếng nước lại vang lên. Rất nhanh, hai chân tôi bị nước lạnh thấu xương nhấn chìm.
Tôi nhanh chóng nín thở, không nhúc nhích. Nhị Lăng ngốc, lúc này tôi chợt nghe thấy ông nội gọi tên tôi, giọng ông hơi run. Còn có chút kỳ quái, tôi vừa định trả lời ông nội, bên tai lại vang lên giọng nói của một cô gái. Nhài con, ngươi có thể sống đến bây giờ là nhờ vào âm khí của mẹ ngươi đã che đi dương khí của ngươi. Ngay khi ngươi mở miệng, ngươi chắc chắn sẽ tiêu đời. Lời cô ta nói khiến tôi tỉnh ngộ. Tôi lập tức ngậm chặt miệng, thầm nghĩ rằng từ sau khi ông nội nhảy xuống sông cho đến bây giờ, thi thể vẫn chưa được tìm thấy. Vậy thì người đang gọi tôi là ai? Lúc này bên tai lại truyền đến tiếng bước chân nặng nề, xen lẫn còn có tiếng xích sắt bị kéo lê. Hình như nó đến từ hướng mộ mẹ tôi. Có phải mẹ tôi đã bỏ ra khỏi đất? Tôi không thể không nghĩ về nó, muốn mở mắt ra xem. Nhưng tôi cứ lặp đi lặp lại những lời của Lăng đạo trưởng, tự nhủ rằng mẹ tôi đã chết rồi. Chỉ có sống sót mới có thể tìm ra sự thật. Ám thị không ngừng được phát ra. Tôi cứng rắn không mở mắt, nhưng bước chân nặng nề bước từng bước, cùng với âm thanh của dây xích, chậm rãi bước qua tôi. Bước chân ngày càng xa. Một lúc sau, mọi thứ dần trở nên yên tĩnh. Tôi thở hổn hển, không dám mở mắt, cũng không dám nói chuyện. Trời sáng rồi, cậu có thể mở mắt. Tôi đột nhiên nghe thấy giọng nói của Lăng đạo trưởng. Tôi từ từ mở mắt. Nhưng lúc mở mắt, xung quanh vẫn là một bóng tối, không thấy 5 ngón tay. Tôi đã bị lừa, trời còn chưa sáng. Giọng nói cũng không phải của Lăng Tiêu. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại. Nhưng đã muộn rồi. Tôi lập tức cảm thấy có gì đó theo dòng nước leo lên chân tôi, giống như một bàn tay, cũng giống như móng vuốt của một loại động vật nào đó. Qua lớp quần, tôi có thể cảm thấy móng tay sắc nhọn của nó. Chỉ cần nó dùng sức một chút là có thể xé toạc quần tôi, cắt máu thịt tôi ra. Khi bàn tay lạnh lẽo chạm vào eo tôi, cuối cùng tôi không nhịn được mà hét lên. Thứ đó hình như bị tiếng kêu của tôi làm kinh ngạc, đột nhiên kéo tôi xuống đất. Nó kéo, đất đá bên dưới giống như bị biến thành nước. Tôi lập tức chìm xuống. Dòng nước rất nhanh đã chạm đến ngực. Đúng lúc này truyền đến tiếng la lớn của Lăng Tiêu. Nghe thấy tiếng hét của Lăng Tiêu, tôi quay đầu nhìn xung quanh. Đúng lúc nhìn thấy một lá bùa mà vàng nổ tung trước mặt tôi. Bóng tối đã biến mất. Trên mặt đất chỉ có một vũng nước đen. Lúc này Lăng đạo trưởng cầm đuốc chạy tới, dùng lửa chiếu về phía trước. Chỉ thấy nơi bóng tối biến mất, một vũng nước đen đang nhanh chóng tiến vào trong đất. Sau khi nước đen biến mất hoàn toàn, để lại một tấm gỗ trên mặt đất. Nhìn thấy tấm gỗ, cả người tôi liền sửng sốt. Là tấm gỗ của ông nội, trên đó còn có hình ảnh của bà nội. Tôi nhìn về phía Lăng Tiêu, lúc này mới phát hiện đạo bào của hắn ướt sũng, như vừa mới ra khỏi nước. Trên ngực có một vết rách, giống như bị móng vuốt của động vật xé toạc, nhưng lớp da dưới quần áo thì không bị thương tổn. Lăng Tiêu ra hiệu cho tôi có thể đi nhặt tấm gỗ. Lúc này tôi mới dám nhặt tấm gỗ lên, kiểm tra cẩn thận, quả nhiên là ảnh của bà nội. Tôi cầm tấm gỗ, mặt đầy lo lắng hỏi Lăng Tiêu, có phải ông nội vừa bắt tôi không? Hãy chú ý. Tập tiếp theo cập nhật quy tắc nước và đất 4. Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn chung, phụ nữ phải thủy táng, đàn ông thì được chôn cất. Nhưng khi bà nội mất, ông nội yêu đương bị ảnh hưởng nặng nề. Nhưng khi bà nội mất, ông nội vì yêu bà mà bị ảnh hưởng nặng nề. Kết quả là phá vỡ quy tắc của làng, khiến mẹ tôi chết theo. Khi tôi đang canh mộ mẹ tôi bị một con quỷ nước tấn công. Sau khi con quỷ nước bị đánh, nó đánh rơi tấm bảng gỗ có hình của ba tôi. Tôi cầm tấm gỗ hỏi Lăng Tiêu, có phải ông nội vừa bắt tôi không? Lăng Tiêu không trả lời. Về phần những gì cậu muốn hỏi, trừ khi cậu lên núi bái ta làm sư phụ. Nếu không cậu mà biết nhiều hơn thì sẽ nguy hiểm, thậm chí sợ hãi. Lăng Tiêu trong mắt thế hệ cũ chính là một thần tiên sống. Rất nhiều người đều muốn bái hắn làm sư phụ, nhưng Lăng Tiêu chỉ nhận có 4 đệ tử. Một trong số đó là anh trai của tôi, Lưu Tam Căn. Lúc đó mẹ Lưu Tam Căn bị bệnh lạ, đã mời Lăng đạo trưởng đến xem. Không biết sao, sau khi mẹ Lưu Tam Căn khỏi bệnh, Lăng Tiêu liền nhận Lưu Tam Căn làm đồ đệ. Sau ngày đó, cha của Lưu Tam Căn nói với mọi người, nhà hắn sắp có chuyện lớn rồi. Mọi người trong làng đều ngưỡng mộ. Không lâu sau, khoảng 2 tháng, Lưu Tam Căn đột nhiên từ trên núi chạy về. Hắn bước vào nhà, không nói lời nào mà lao đầu vào bể nước lớn trong sân, uống hết cả thùng nước trong một hơi. Theo lời của những người ở đó, bể nước đó 2 con bò đều uống không hết. Nhưng sau khi Lưu Tam Căn uống một hồi mà nước vẫn còn rất cao, khói trong tai, trong miệng phun ra, ngọn lửa dài nửa mét. Cứ như vậy Lưu Tam Căn ở trước mặt cha mẹ hắn, bị thiêu sống bởi ngọn lửa kỳ lạ phát ra từ cơ thể. Sau khi hắn chết, người ta mới nghe được rằng 3 đệ tử trước của Lăng Tiêu tất cả đều giống như Lưu Tam Căn, chết một cách kỳ lạ. Kể từ đó, miễn là không có đám tang ở nhà, mọi người đều cách xa Lăng Tiêu. Chưa kể đến việc để con cái mình bái ông ta làm sư phụ.
Bây giờ ông ta bắt tôi bái sư, lạnh quá, tôi run rẩy. Lăng Tiêu nhìn thấy mối quan tâm của tôi, rõ ràng là bảo tôi đi chết. Ông ấy nói tôi có thể về nhà suy nghĩ kỹ trước khi trả lời. Tôi nương theo ánh sáng mặt trời nhìn về phía mộ mẹ tôi. Mộ của mẹ tôi đã mở. Đất tàn hết. Nắp quan tài đặt ngay bên cạnh. Bên trong quan tài trống rỗng. Mẹ tôi mất rồi. Lúc này trời cũng bắt đầu sáng. Mẹ cậu chắc xuống nước rồi. Nghĩa là sao? Thi thể của mẹ tôi tự đi đến sông được sao? Có khi là bị thứ gì đó trên sông kéo đi. Lăng Tiêu không trả lời tôi. Lúc này Lăng Tiêu phát hiện. Và rồi ta đã nói, trừ phi cậu bái ta làm sư phụ. Về đi, nghĩ kỹ rồi, cậu có thể lên núi tìm ta bất cứ lúc nào. Lăng Tiêu nói xong xoay người liền lên núi. Khi ông ấy rời đi, tôi cũng không dám ở lại, liền chạy về nhà. Chỉ thấy bố tôi vì không chấp nhận được chuyện lớn như vậy xảy ra ở nhà, tinh thần có chút bất thường. Khi tôi nói chuyện với ông, tôi đành phải nói với bác về chuyện xảy ra trên núi Long Bối. Bác tôi nghe được rằng mẹ tôi đã về nước thở phào nhẹ nhõm. Bác ơi, Lăng Tiêu đạo, cháu muốn làm rõ cái chết của ông nội và mẹ. Tôi tưởng bác tôi sẽ không đồng ý. Sáng hôm sau, ông ấy đưa tôi lên sườn núi. Đạo quán nằm ở nơi cao nhất của núi Long Bối. Sau khi nói lời tạm biệt với bác, tôi thật không dễ dàng gì mới có thể leo lên đỉnh núi. Lúc này tôi phát hiện trên bảng hiệu có ghi nghĩa trang Mãng Hà. Tôi học không nhiều, nhưng cũng biết đây là nơi để xác chết trong thời cổ đại. Chẳng lẽ tôi nhầm chỗ rồi? Tôi vừa muốn quay lại, Lăng lão đạo trưởng đã đứng ngay phía sau, làm tôi sợ chết khiếp. Đừng hoảng sợ, cậu không đến nhầm chỗ. Không phải đạo quán. Tất cả đều được vớt lên từ dưới sông. Cái gì được vớt lên từ sông vậy? Lăng Tiêu không trả lời, mà trực tiếp đưa tôi vào. Ngay khi bước vào cửa, một luồng khí lạnh đã ập đến. Lạnh quá, tôi run rẩy. Căn phòng rách nát. Ở giữa phòng là 5 chiếc quan tài màu đen tạo thành một vòng tròn. Trên nắp mỗi quan tài đều thắp một ngọn đèn dầu. Ở giữa vòng tròn có một chiếc quan tài màu đỏ. Trên đó có dây xích sắt được treo lên trên xà ngang. Tôi có chút sợ hãi hỏi, những quan tài này đều là từ sông Mãng sao? Hãy chú ý, tập tiếp theo cập nhật ngay đây. Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn chung, phải chôn cất phụ nữ, chôn cất đàn ông riêng. Nhưng khi bà nội mất, ông nội yêu thương bà bị ảnh hưởng nặng nề, để được chôn cùng bà ngoại. Nửa đêm tự tử trên sông. Kết quả là phá vỡ quy tắc của làng, làm gia đình tàn nát. Để giải quyết vận rủi, tôi theo linh mục bái sư phụ, nhưng không ngờ lúc tôi lại quay lại với anh ta. Đến đạo quán nhìn thấy cảnh vật đầy ám linh, bên trong còn có 6 chiếc quan tài. Tôi hỏi sư phụ, tất cả những quan tài này đều được vớt từ sông Mãng? Không, chỉ có cái có vương miện đỏ ở giữa. Ngoài tôi ra, cậu là người thứ 5 trong đạo quán này. Từ giờ trở đi, cậu chính là đệ tử thứ 5 của Lăng Tiêu ta. Nói xong chỉ vào trong góc giường rách nói, sau này cậu sẽ ngủ ở đây, chịu trách nhiệm bảo vệ 5 đèn dầu bên trong, đừng để nó bị tắt. Rồi anh ta ném cho tôi một quyển sách tên là Ngũ Hành và nói rằng những gì cậu muốn biết. Đây là câu trả lời, tất cả đều được viết trong cuốn sách này. Tôi mở ra xem một chút, bởi vì sách đã cũ, chữ viết tay bị mờ, một số từ tôi không biết. Lúc này, Lăng Tiêu lại ném một quyển từ điển bẩn thỉu đến tôi. Nói không hiểu thì tra từ điển, nếu cậu không hiểu thì hãy mang theo cuốn sách công cụ này. Nói xong là xuống núi. Tôi trông bối rối, quá trình bái sư lại vội vàng như vậy. Nếu đổi tính cách cũ, cho dù hắn là thần tiên sống hay thần đất, tôi quay lại và sẽ nhìn kỹ hơn lần nữa. Nhưng bây giờ thì khác. Để tìm hiểu nguyên nhân cái chết của ông nội và mẹ tôi phải nhịn. Tôi nhìn 6 chiếc quan tài trong nhà. Ngay cả ban ngày tôi cũng không dám ở trong nhà. Vì vậy, tôi lấy từ điển và sách cổ, nhìn trong sân. Không ngờ nội dung trong sách lại làm thay đổi nhận thức của tôi. Từ từ tôi đắm mình trong đó. Cho đến khi mặt trời lặn, Lăng Tiêu cũng không trở về. Tôi hơi sợ. Trước khi mặt trời lặn hoàn toàn, tôi kiên quyết đi vào và châm thêm dầu cho 5 cây đèn. Bỏ lên trời rồi. Chất liệu của 5 cây đèn khác nhau. Tôi nhớ đã đề cập đến nó trong ngũ hành. Đây là đèn ngũ hành. Từ Nam đến Bắc là kim thủy mộc hỏa thổ. Chất liệu đèn vàng đầu tiên là kim thổ. Đèn thứ hai có liên quan đến thủy, trông hơi lạ. Tôi tò mò, nhưng cũng không dám động đậy, bởi vì theo ghi chép trong sách, đèn ngũ hành được sử dụng để trấn áp những thứ bị phong ấn. Nghĩ đến đây, tôi nhìn vào cái quan tài đó, toàn thân run rẩy, chạy nhanh ra sân. Nhưng đợi đến tối Lăng Tiêu đều không trở về. Tôi sợ gió thổi tắt đèn trong nhà, khóa cửa lại. Sau đó đặt một ít cam thảo trong sân để chuẩn bị qua đêm. Mặc dù sợ hãi, nhưng thật sự buồn ngủ không mở mắt được. Nhưng ngay khi tôi sắp ngủ,
Bên trong đột nhiên truyền ra một trận tiếng cười như tiếng trung bạc. Tôi đột nhiên tỉnh dậy, tiếng động đó lại đột nhiên biến mất. Tôi vểnh tai lên để lắng nghe, nhưng không nghe thấy gì cả. Tôi cứ tưởng là tôi quá sợ bị ảo giác. Tôi chỉ muốn nằm xuống và ngủ tiếp. Đột nhiên tiếng cười lại vang lên, lần này tôi nghe rõ lắm. Giọng nói rất quen thuộc, hình như đã nghe thấy ở đâu đó. Để tự cho mình can đảm, tôi hét lên là ai. Lúc này tiếng cười bỗng nhiên ngừng lại. Cũng may là hắn ta không trả lời, nếu không tôi có thể bị dọa chết. Sau đó tôi không dám ngủ, cho đến khi trời sáng trở về. Tôi nhìn Lăng Tiêu, rồi một tiếng liền khóc ra. Cả đêm ủy khuất sợ hãi giờ phút này đều giải phóng. Lăng Tiêu trừng mắt nhìn tôi một cái nói, nhìn ngươi cái dạng này, cầm miệng lại, lôi ra ném 200 đô xuống đất. Để tôi đưa về nhà. Tôi tức giận nhặt tiền lên. Sau đó nói chuyện với lão đạo. Người nhìn tôi kỹ nhé. Từ hôm nay trở đi, nếu tôi rơi nước mắt một lần nữa, tôi sẽ là một con chó. Lăng Tiêu không thể biết không cười lạnh một tiếng. Sau đó hỏi tôi tối qua trong đạo quán có chuyện gì không. Tôi bình tĩnh lại, trả lời trung thực. Tối qua tôi nghe thấy một người cười ở nghĩa trang. Lãnh lão đạo nghe, cười ha ha nói, ngươi đoán xem phương châm của ta là gì? Nếu trong nghĩa trang có thể tìm được một cô gái, lão đạo sẽ làm mai mối cho cậu, giúp cậu thành gia lập thất, thế nào? Tôi liếc mắt nhìn hắn, không muốn nói chuyện vớ vẩn với ông ta, chỉ cần hỏi ông ta những gì trong quan tài. Nói về quan tài, biểu cảm của Lăng Tiêu rất nghiêm túc. Hắn lo lắng xông vào bên trong có cái gì, tôi cũng không biết. Tôi chỉ biết là đồ bên trong tuyệt đối không thể xảy ra chuyện. Nếu có chuyện gì thì sao? Lão đạo trừng mắt nhìn ta một cái nói không có nếu như. Gần một cái ngủ rồi. Tôi dựa vào sư phụ có thể cho tôi thêm can đảm. Nhanh chóng đi vào đạo quán châm dầu cho đèn ngũ hành. Có lẽ vì tối qua quá sợ hãi. Bây giờ đối mặt với 6 chiếc quan tài, tôi không còn sợ hãi nữa. Nhưng khi tôi lên tới cùng, phát hiện quan tài có một mùi hương kỳ lạ bay ra ngoài. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo cập nhật ngay đây thôi. Làng chúng tôi có một quy tắc kỳ lạ. Vợ chồng không thể chôn chung, nhất định phải chôn cất phụ nữ bằng nước, chôn cất đàn ông bằng đất. Nhưng khi bà tôi mất, ông nội yêu bà sâu sắc, bị ảnh hưởng nặng nề. Để được chôn cùng bà ngoại, nửa đêm tự tử trên sông. Kết quả là phá vỡ quy tắc của làng, làm gia đình tàn nát. Để giải quyết vận rủi, tôi theo đạo sĩ làm sư phụ, nhưng đạo sĩ không dạy tôi pháp thuật, còn để tôi canh quan tài không có nắp. Một đêm, tôi phát hiện ra rằng quan tài có một mùi thơm kỳ lạ bay ra ngoài, nhưng tôi vội vàng xuống núi về nhà nên không nghiên cứu kỹ. Vừa về đến nhà thì gặp bố tôi. Cả người đều ngốc nghếch. Cũng may có bác chăm sóc. Tôi đưa cho bác 200 tệ mà lão đạo đưa. Bác nhận lấy hỏi tôi Nhị Lăng, cậu đã học gì trên núi? Tôi cũng không giấu, cho anh ta xem ngũ hành. Dù sao Lăng Tiêu cũng không nói không thể truyền ra ngoài. Chú nhìn thấy hai mắt thẳng phát sáng, ngạc nhiên nói nhà có tôi ở đây. Đừng lo, nếu đã bái sư, hãy học kỹ năng của Lăng lão đạo. Tương lai cũng có bản lĩnh, ổn định cuộc sống. Tôi gật đầu nói bác ơi, con biết rồi. Sau bữa tối, tôi quay lại núi. Lần này sau khi trở về Lăng lão đạo rất ít khi ra ngoài, nhưng ông ấy cũng không dạy tôi gì cả. Để một mình tôi xem ngũ hành. Và tôi cũng tìm thấy một số câu trả lời trong cuốn sách. Biết sông Bờ Chăn và núi Lưng Rồng hợp lại, dậy là một thế cục âm dương. Sông Mãng, núi Lưng Rồng trong năm hàng tương ứng với biểu đồ sông nước, thường hạn chế lẫn nhau, cân bằng lẫn nhau. Còn đàn ông thuộc về dương và phụ nữ thuộc về âm. Ông nội nhảy xuống sông thì sự cân bằng này bị phá vỡ, và mẹ tôi được chôn trong núi. Đó là để duy trì sự cân bằng. Nhưng mẹ tôi không tự tử mà bị rớt. Là ai hại mẹ? Trong sông có gì? Tôi không tìm thấy câu trả lời trong sách. Tôi hỏi Lăng lão đạo, hắn cũng chỉ trả lời đợi thời gian. Sau một thời gian, ông ta đưa cho tôi một quyển trục ngũ hành. Cuốn sách này không thể cho ai xem ngoại trừ cậu. Tôi gật đầu nói có. Tôi mở cuốn trục ngũ hành ra xem. Bên trong ghi lại một số điều lệ. Điều khiến tôi quan tâm nhất là ngũ hành xuyên âm bên trong. Nói là 5 hành động chạm vào nhau sẽ sinh ra dị tượng. Lúc trước Lăng lão đạo chính là lợi dụng ngũ hành xuyên âm. Nước đến mất đất, nó lấp đầy mộ mẹ tôi. Nhưng muốn sử dụng cây xồi ngũ hành, cần luyện ra 5 hành đạo khí mới được. Phương pháp tu luyện đều được viết trong sách, gọi là ngũ hành tước, nhưng nó khá khó khăn với tôi. Trong trường hợp bình thường, một người chỉ có thể chọn một trong 5 hành. Nhưng Lăng lão đạo bên cạnh lại nói, 5 yếu tố này cậu phải học hết. Tôi nghe xong rồi, trả lời hắn một câu bỏ đi. Mỗi người chỉ có thể chọn cho chính mình một thuộc tính mạnh nhất trong 5 yếu tố để học. Tôi biết, nhưng tôi đã tính toán kim mộc thủy hỏa thổ 5 nguyên tố này, cậu không có sự phân biệt giữa mạnh và yếu. Vì vậy, có thể được học ngũ hành đồng tu, trừ khi cậu có thể cân bằng ngũ hành. Nếu không kết cục cuối cùng là chết. Lúc đầu để lại 3 cái hẳn là muốn học 2 loại thuộc tính. Kết quả là chuột lửa bùng nổ, tài năng sẽ tự nhiên nhận hàng. Ông già, quả nhiên không phải đồ tốt gì đâu. Cậu thích học hay không tự chọn. Giờ tôi phải đi xa.
Ít thì nửa tháng, nhiều thì nửa năm, nếu có người trong làng làm việc. Cậu đi chủ trì, nhưng nhất định phải xác minh chính mình, bởi vì ngày càng có nhiều đàn ông đẹp trai. Nhất định phải trốn cất nam, trốn cất nữ đúng, không thể sai. Trong thời gian này tôi theo ông ta chủ trì rất nhiều đám tang. Quá trình đều rất quen thuộc, thế là sốt ruột nói được rồi, đi thôi. Để tiết kiệm, tôi sẽ nấu ăn mỗi ngày. Sau khi sư phụ đi, tôi bình tĩnh lại. Cuối cùng tu ngũ hành, đào nước. Chọn máy đào nước có liên quan đến tầm nhìn xảy ra ở nhà. Khi tôi bắt đầu luyện tập, bác lên núi tìm tôi. Ba của Lưu Tam Căn đã qua đời, cần cậu quay lại giúp đỡ. Ba của Lưu Tam Căn trong làng được coi là người già sống lâu, đã 98 tuổi, cũng là chết tự nhiên. Cần chôn trong nước, nhưng chôn dưới nước của làng bên cạnh. Hà Đông Thủy chủ trì, tôi không cần phải dẫn chương trình, nhưng hàng xóm vẫn phải giúp đỡ. Đến nhà Lưu Tam Căn, cha của Lưu Tam Căn cố ý để tôi ngồi cùng bàn với Hà Đông Thủy. Danh tiếng của Quế Lâm, người dân trong làng cũng rất tôn trọng tôi, nhưng một khi lên bàn, Hà Đông thì chế giễu tôi. Vòng vo nói Nhị Lăng, lão Lăng sư phụ của người không được đâu, đồ đệ nhận cũng không ra gì, và tất cả đều là rất ngắn hạn. Sự châm biếm của Hà Đông Thủy không làm tôi tức giận, nhưng chọc trúng nỗi buồn của cha Lưu Tam Căn là nước mắt. Hà Đông Thủy thấy vậy thay đổi chủ đề, khoe khoang nói Nhị Lăng, ngũ hành của sư phụ cậu không thể so sánh với nghịch truyền của tôi, vô dụng. Nếu bây giờ cậu quỳ xuống, ta có thể cân nhắc nhận ngươi làm đồ đệ. Tôi đã xem bộ dáng tự phụ của Hà Đông Thủy, không thèm để ý, ấn hết. Tôi đến nhà tang lễ để gặp ông nội của Lưu Tam Căn. Ông nội Lưu đã 103 tuổi, tuổi này đều tương đối tưởng minh, không buồn lắm, ngồi phía trên một chiếc ghế mây cũ, đốt tiền giấy cho vợ của mình. Rồi ông ấy nhìn lên và thấy tôi, nhìn tôi một cái. Đó chính là cái nhìn này, làm cho trái tim tôi đập thình thịch một chút. Đối với khuôn mặt của ông nội Lưu, lông mày ngũ hành hỗn loạn, bởi vì thận dương suy là một mặt chất tướng. Tôi lén bấm ngón tay đếm, quả nhiên là chuyện lớn không tốt. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo hay hơn.